Chào mừng các bạn đã đến với TVT Movie. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những vai diễn cổ trang huyền thoại không thể thay thế nhé. Trong showbiz Trung Quốc có những ngôi sao để lại ấn tượng khó phai với khán giả nhờ diễn xuất tài ba. Trong video này, hãy cùng nhìn lại những nhân vật kinh điển một thời trên màn ảnh Hoa ngữ mà thế hệ sau chưa ai có thể vượt qua cái bóng của họ. 1. Tôn Ngộ Không, Lục Tiểu Linh Đồng. Trong ký ức tuổi thơ của nhiều khán giả khắp châu Á, có lẽ không ai không biết đến hình tượng nhân vật Tôn Ngộ Không gắn liền với diễn viên Lục Tiểu Linh Đồng. Trong phiên bản phim Tây Du Ký năm 1986, ông đã tạo nên một tượng đài Tôn Ngộ Không quá xuất sắc và vững chãi. Vì vậy mà sau này dù có nhiều diễn viên khác tái hiện lại, nhưng cũng không thể nào vượt qua cái bóng của ông. Nhắc đến nhân vật này là người ta nghĩ ngay đến ông. Nên dù đã có nhiều diễn viên khác tái diễn, nhưng Tôn Ngộ Không của Lục Tiểu Linh Đồng như bức tường thành sừng sững, không ai có thể đạp đổ. Thật không hoa khi nói đây là một trong những vai diễn kinh điển nhất của lịch sử điện ảnh Hoa ngữ. 2. Bao Thanh Thiên, Kim Siêu Quần. Mặc dù Kim Siêu Quần không phải là người đầu tiên thể hiện vai Bao Công, nhưng ông lại là người thành công và chiếm được trái tim của nhiều khán giả nhất. Ông khiến nhiều người hâm mộ với hình ảnh một vị quan thanh liêm, chính trực, công tư phân minh, không khiếp sợ quyền uy hay vị nể tư tình qua nhân dáng của Kim Siêu Quần đã được khán giả công nhận là kinh điển. Để có được vai diễn thành công như thế này, Kim Siêu Quần đã phải đầu tư và nỗ lực rất nhiều. Ông thậm chí còn cố tăng đến 15 kg. Mỗi ngày phải hóa trang với lớp phấn dày để có thể chinh phục khán giả không chỉ ở diễn xuất mà còn ở tạo hình ấn tượng. Có thể nói vai diễn Bao Công đã giúp sự nghiệp của Kim Siêu Quần bước lên đỉnh cao. Tính đến năm 2012, nam diễn viên đã hóa thân thành Bao Công trong 700 tập phim truyền hình. 3. Triển Chiêu, Hà Gia Kính. Vào năm 1993, Hà Gia Kính trở thành ngôi sao nổi tiếng khắp cả châu Á nhờ vào bộ phim truyền hình Đài Loan Bao Thanh Thiên. Vẻ điển trai và tài năng diễn xuất tuyệt vời đã giúp anh xây dựng một cách thành công hình tượng Triển Chiêu là một đại hiệp áo đỏ võ nghệ siêu phàm. Sau này, các hãng phim mời không ít diễn viên đảm nhận vai diễn, song chỉ duy nhất ngôi sao họ Hà là lưu dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả. Cùng với Bao Công Kim Siêu Quần, anh nhận được sự ngưỡng mộ, yêu mến từ công chúng khắp nơi. 4. Hoàng Phi Hồng, Lý Liên Kiệt. Dù không phải là diễn viên đầu tiên khắc họa Hoàng Phi Hồng trên phim ảnh, song với loạt phim về vị võ sư nổi tiếng và nhiều giai thoại này, Lý Liên Kiệt lại là cái tên để lại ấn tượng sâu sắc nhất. Trước có Thành Long, sau có Trương Vệ Kiện, Trịnh Khải đều là những diễn viên đã đảm nhận qua vai diễn này. Tuy cùng diễn chung một nhân vật, nhưng với lối diễn xuất khác nhau, Hoàng Phi Hồng qua tay mỗi người lại đem đến những màu sắc và cảm nhận riêng biệt. Dẫu vậy, Lý Liên Kiệt vẫn được coi là hình tượng kinh điển, thậm chí còn được ví như Hoàng Phi Hồng tài thế của làng phim ảnh Hoa ngữ. Năm. Hứa Văn Cường, Châu Nhuận Phát. Bến Thượng Hải năm 1980 được đánh giá là một trong những tác phẩm truyền hình kinh điển của đài TVB. Trong đó, vai Hứa Văn Cường, một trùm xã hội đen khét tiếng do Châu Nhuận Phát thủ vai đã gây được ấn tượng sâu sắc trong tâm trí người xem. Vai diễn này cũng đã đưa tên tuổi của Châu Nhuận Phát lên hàng ngôi sao sáng chói. Sau này, bộ phim được làm lại và vai diễn Hứa Văn Cường được dành cho Huỳnh Hiểu Minh thể hiện. Tuy nhiên nó không được đánh giá cao. Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movie, hãy nhấn đăng ký và chia sẻ video nhé! 6. Lý Tẩm Hoan, Tiêu Ân Tuấn. Trong bộ phim Tiểu Lý Phi Đao năm 1999, nam diễn viên Tiêu Ân Tuấn vào vai Lý Tẩm Hoan đã gây được dấu ấn mạnh mẽ trong lòng người hâm mộ khắp châu Á. Cả tạo hình lẫn diễn xuất của anh đã hoàn toàn thuyết phục người xem. Tính đến nay đã có đến 6 phiên bản của bộ phim, tuy nhiên khán giả vẫn nhớ nhất đến phiên bản của Tiêu Ân Tuấn. 7. Tiểu Yến Tử, Triệu Vi. Tiểu Yến Tử là vai diễn đã đưa tên tuổi Triệu Vi nổi tiếng khắp châu Á một thời. Với những khán giả yêu thích Hoàn Châu cách chắc hẳn họ sẽ không bao giờ quên được hình ảnh cô nàng Tiểu Yến Tử xinh đẹp, tinh nghịch trên màn ảnh. Sau này, mặc dù Huỳnh Dịch và Lý Thạnh cũng thể hiện khá xuất sắc, nhưng hình ảnh của do Tiểu Vi mang đến đã để lại ấn tượng quá lớn. Các diễn viên này không thể vượt qua cái bóng của cô được. Vì là người đầu tiên vào vai Tiểu Yến Tử và thể hiện quá xuất sắc nên cho đến bây giờ người ta vẫn dùng cái tên này để gọi cô. 8. Tiểu Long Nữ, Lý Nhược Đồng. Trước Lý Nhược Đồng, cũng có nhiều bậc tiền bối đã đảm nhận vai diễn Tiểu Long Nữ, đáng chú ý như Trần Ngọc Liên. Tuy nhiên, sau khi bản Thần Điêu Đại Hiệp 1995 lên sóng,
Hình ảnh cô với thân hình mảnh mai tựa như tiên dáng trần đã khiến nhiều người si mê. Vẻ đẹp và thần thái của nàng tiểu long nữ này được ca ngợi là mỹ nhân ngàn năm có một. Có lẽ vì vậy mà sau này, nữ diễn viên Đài Loan Trần Nghiên Hy không thể vượt qua cái bóng của cô, bị so sánh là kém xinh, kém duyên và nhận nhiều lời chê bai từ khán giả. Đây cũng là vai diễn đã đưa cái tên Lý Nhược Đồng bước lên đỉnh cao của sự nghiệp. 9. Dương Quá, Cổ Thiên Lạc. Sở hữu gương mặt điển trai, thư sinh, Cổ Thiên Lạc dễ dàng hoàn thành vai diễn Dương Quá trong Thần Điêu Đại Hiệp năm 1995 theo cách rất riêng của mình. Chưa có nhiều kinh nghiệm diễn xuất trước đó, song Cổ Thiên Lạc đã gây ngạc nhiên cho công chúng khi không chỉ dừng lại ở mức diễn tròn vai mà còn xuất sắc vượt qua đàn anh Lưu Đức Hoa để trở thành chàng Dương Quá kinh điển trên màn ảnh mọi thời đại. Sau này, Huỳnh Hiểu Minh và Trần Hiểu cũng có dịp thể hiện lại nhân vật Dương Quá. Nhưng cái bóng quá lớn mà Cổ Thiên Lạc để lại vô hình chung đã khiến hai nam diễn viên khó lòng vượt qua được. 10. Lâm Đại Ngọc, Trần Hiểu Húc. Thêm một trong những vai diễn cổ trang để đời của màn ảnh Hoa ngữ đó là Lâm Đại Mộc trong tác phẩm Hồng Lâu Mộng năm 1987 do Trần Hiểu Húc đảm nhận. Trong phim, Lâm Đại Ngọc là một trong 3 nhân vật nữ chính trong Hồng Lâu Mộng. Người được miêu tả như cây thiêng dáng trần đã từ lâu được gắn liền với hình ảnh, tên tuổi của nữ diễn viên Trần Hiểu Húc. Ở cô lúc nào cũng có vẻ u sầu và Trần Hiểu Húc đã lột tả nỗi buồn ấy một cách xuất sắc. Nhiều khán giả phải công nhận cô sinh ra là dành cho nhân vật này. Hơn nữa, chính cái chết trẻ của Trần Hiểu Húc đã làm cho vai diễn này trở nên ấn tượng, trở thành vai diễn kinh điển trên màn ảnh. Không ai có thể thay thế. Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movie, hãy nhấn đăng ký và chia sẻ video nhé! 11. Hoàng Dung, ông Mỹ Linh. Ông Mỹ Linh là diễn viên đã thể hiện xuất sắc nhân vật Hoàng Dung trong tác phẩm Anh hùng xạ điêu năm 1983. Hoàng Dung trong phim là một cô gái xinh đẹp, thông minh và vô cùng tinh nghịch. Vai diễn này đã đưa tên tuổi của ông Mỹ Linh nổi tiếng khắp nơi trong những thập niên 80. Tuy nhiên, vì vai diễn quá ấn tượng mà sau này, Mỹ Linh không thể có bộ phim nào để vượt qua cái bóng của Hoàng Dung. Cũng giống như Trần Hiểu Húc, việc qua đời khi tuổi đời vừa bước sang 30 của ông Mỹ Linh như chất keo dính đặc biệt tạo nên bức tượng đài Hoàng Dung bền vững mãi mãi trong ký ức của nhiều thế hệ khán giả yêu thích bộ phim TVB Anh hùng xạ điêu 1983. Vì vậy, những Hoàng Dung sau này qua diễn xuất của Chu Ân, Châu Tấn hay Lâm Y Thần đều chấp nhận làm cái bóng lặng lẽ. 12. Bạch Xà, Triệu Nhã Chi. Mặc dù xuất hiện trên màn ảnh khá nhiều lần, nhưng chỉ đến khi Triệu Nhã Chi đảm nhận vai diễn thì nhân vật Bạch Xà trong Tân Bạch Nương Tử truyền kỳ năm 1992 mới thật sự để lại dấu ấn. Thành công của vai diễn này đã xóa nhòa những vai diễn ấn tượng trước đó của chính Triệu Nhã Chi. Hơn nữa, sau này chưa có hậu bối nào vượt qua cái bóng mà nhân vật Bạch Xà của cô để lại. 13. Sở Lưu Hương, Trịnh Thiếu Thu. Trong rất nhiều phiên bản Sở Lưu Hương, phiên bản năm 1995 do Trịnh Thiếu Thu thể hiện tạo được dấu ấn mạnh mẽ nhất. Ngoại hình, khí chất của ngôi sao TVB này đã làm sống động hình ảnh một Sở Lưu Hương đào hoa, người đàn ông trong mơ tưởng của các phụ nữ, một đạo soái, ăn trộm đẹp trai phong lưu, thích mạo hiểm, thích hưởng thụ, thích cấp thể hành lạc, không bị gian lợi bó buộc, chỉ làm những gì mình thích. Vai diễn thành công này ngoài đời mọi người đã đặt cho ông biệt danh Hương Soái. 14. Gia Cát Lượng, Đường Quốc Cường. Gia Cát Lượng chắc chắn là nhân vật không còn gì xa lạ với nhiều khán giả. Ông là nhà chính trị gia, nhà quân sự và cũng là một nhà phát minh kỹ thuật ở thời Tam Quốc. Ông bước từ trong sách lên màn ảnh một cách ấn tượng và khó phai qua sự thể hiện của nghệ sĩ Đường Quốc Cường. Sau ông, cũng có rất nhiều diễn viên tái hiện lại nhân vật huyền thoại này, nhưng không ai thành công qua Đường Quốc Cường. 15. Đông Phương Bất Bại, Lâm Thanh Hà. Đông Phương Bất Bại là nhân vật có mặt trong nhiều phiên bản của Tiếu Ngạo Giang Hồ, song vì chỉ là vai thứ nên hình ảnh nhân vật này hoàn toàn bị mờ nhạt. Mãi đến khi đạo diễn Từ Khắc đưa lên vai chính trong bộ phim điện ảnh Đông Phương Bất Bại thì nhân vật này mới thật sự tạo dấu ấn mạnh mẽ. Vai diễn thành công ấy không ai khác, đó là do Lâm Thanh Hà tạo nên. Nữ diễn viên đã lột tả xuất sắc hình tượng nhân vật ái nam ái nữ khiến nhiều khán giả không thể nào quên. Đúng như tên gọi của nhân vật, Lâm Thanh Hà đã xây dựng vai diễn thật sự bất bại. Cảm ơn các bạn đã xem video trên kênh TVT Movie, nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và xem được những video mới nhất nhé!